Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ ngồi đây để cùng chat với nhau và cùng xem trong tuần này ở group Healthy Life Hana Giang Anh thì có cái gì hay ho, mọi người up lên những cái gì nha. Đầu tiên đấy chính là bạn Như Ánh. Bạn Như Ánh up bài ngày 27 tháng 9. Hello, mình bằng tuổi Hana và cũng là fan của Hana 5 năm chứ nhiêu. 5 năm là rất là lâu rồi, từ hồi Hana ra cái video thử thách squat 1000 cái là cái hồi đấy là Hana mới sinh bắp ấy. Hana nhớ cái video đấy. Bài viết này chắc là một lời cảm ơn Hana thôi chứ không có câu hỏi gì cả. Dịch này ở nhà tập livestream với Hana với Sarah mình thấy không cô đơn. Vì tập mệt quá mà lủi thủi tập một mình thì chán lắm luôn á. Chưa thấy ai mà có cả lịch tập tháng cho fans như Hana, rất là tâm huyết, sửa cả động tác và tư thế, sửa cả tâm tư, tình cảm, tâm sinh lý các kiểu. Mình không có kinh nghiệm gì để chia sẻ cả, chỉ có quan điểm cá nhân trong hành trình của mình thôi. Mỗi cá nhân là một cá thể duy nhất, xin đừng so sánh, dễ gây stress lắm. Chỉ có tập luyện, ăn uống và cảm nhận bản thân. Người huấn luyện viên họ chỉ là người chỉ cho bạn hướng đi mà thôi. Đúng rồi đấy mọi người ạ. Như mình thì tạng người quả lê, xương nhỏ, sinh ra tỷ lệ cơ đã rất là ít, nên đến giờ dù tập lâu với Hana thì phần upper body của mình vẫn chưa theo được hết. Có nghĩa là tập phần thân trên ấy là bạn bị yếu. Luôn tập theo nhịp single thì phải. Và mình không thể ăn đủ protein, rất là ngán ăn thịt và ngán nhai, nên lên cơ rất chậm, hầu như là không lên cơ mà chỉ săn chắc và kiểu good shape thôi. Thì cái kiểu người này đúng là cái tạng người của Hana luôn đấy. Tạng người của Hana cũng là kiểu xương nhỏ này và bẩm sinh đã kiểu không có nhiều cơ bắp rồi ấy, nên là người rất là gầy. Những bạn nào mà có nhiều cơ thì trông bạn ý sẽ rất là đô và chắc và tròn và dày đầy đặn. Đấy, nhưng mà những cái người mà họ ít cơ bắp thì tập luyện nó không lên được cơ nhiều như người khác đâu. Đôi khi cũng sẽ cảm thấy hơi bị nản. Đặc biệt là cái trò mà kiểu lười ăn với lười nhai là giống hệt mình luôn. Nhưng mà mình lại được một cái là mình rất là quyết tâm. Tức là đã đặt ra cái suất ăn như thế là mình sẽ ngồi ăn cho hết bằng được thì thôi, chứ không có cái chuyện là mình ăn mình bỏ thừa đâu. Nên đôi khi bữa ăn của mình nó cũng diễn ra phải hơn tiếng luôn ấy. Mà lớn đầu rồi, 28 tuổi rồi còn ăn lâu như thế. Thôi thì dặn lòng là mình cứ cặm cụi và đều đặn, tập sai tập lại thì sẽ đẹp thôi. Mình xem tất cả video của Hana về dinh dưỡng và tự học dinh dưỡng của gymer nước ngoài nữa, nên việc tăng cân và về lại cân nặng của mình rất dễ dàng. Tức là bạn ấy dễ điều chỉnh lại cân nặng của mình. Những cái bạn như thế này là sẽ phải lúc nào cũng mong muốn là được tăng cân, giống hệt Hana luôn. Hana chỉ cần bị giảm 1-2 cân thôi ấy là mình sẽ sốt xình xịch luôn. Mình rất là sốt ruột luôn, vì mình biết là khi giảm đấy là người mình nó sẽ tao quắt lại, mình sẽ bị giảm cơ. Trong 5 năm mình bị dư cân 3 lần. Bạn này là bị dư cân và mình cứ lên lịch ăn và tập lại thì về số cân mong muốn. Mình chỉ gian nan hành trình lên cơ thôi. Thực ra thì muốn lên cơ thì bạn phải giữ cân và tăng cân chứ không phải là giảm cân. Khi chững cân thì các bạn hãy tìm hiểu luật ăn rích rắc. Bạn cao 1m67, 56 cân, 84, 64 và 91. Muốn lên cơ thì bạn không nên giảm cân mà bạn nên giữ cân hoặc là tăng cân. Như mình là mình lúc nào cũng phải tăng cân luôn ấy. Tăng cân thì người mới đẹp được. Bạn tiếp theo là bạn Huỳnh Nhàn gì đấy. Chuyện là em tập được lịch tháng 9 cho người mới bắt đầu, nhưng do những hôm đầu sai kỹ thuật nên bị đau gối và cổ chân. Thế là em nghỉ khoảng 5 bài. Đôi khi em không theo hết được các động tác của một số video vì nhanh quá và kỹ thuật khó. Có những hôm quá mệt thì em cũng bỏ 2-3 động tác, nhưng một động tác em vẫn chưa làm được sau gần 1 tháng, đó là chống đẩy. Những ngày tập đầu em bị ám ảnh cân nặng, có hôm thì em đứng lên cân 3-4 lần luôn rồi tự ti buồn bã. Những ngày tập đầu em rất kỳ vọng để giảm cân nhanh, nhưng dần em thấy khi tập thể thao làm mình yêu bản thân hơn và bớt đi sự tự ti, cũng như là sống tích cực hơn rất nhiều. Em cảm ơn chị Na và các chị đã truyền động lực cho em từng ngày. Tổng kết sau 1 tháng thì bạn đã giảm được 1 cân. Không có chế độ ăn hợp lý vì ăn cùng gia đình. Có hôm thì ăn rất nhiều, có hôm thì lại ăn ít. Giảm được khoảng 2-3 cm bụng dưới. Còn đùi và eo thì như lúc đầu. Nói chung nó chưa thay đổi nhiều, nhưng em thấy vui từng ngày luôn mọi người ạ. Mong là em sẽ theo hết các bài tháng 10. Mình thấy có rất nhiều bạn comment ở dưới cái post này cũng đúng cái ý của mình luôn ấy. Đấy là tập luyện thì bạn mới bắt đầu được 1 tháng thôi, nó chưa là cái gì cả. Người ta tập thì người ta phải đến cái con số 6 tháng, 1 năm thì cơ thể người ta nó mới thay đổi nhiều. Hoặc là 2 năm, 3 năm. Và tập luyện nó là một cái hành trình, là một cái lối sống cả đời, chứ không phải là cái chuyện tập để thay đổi cơ thể. Nên là nếu em cứ suốt ngày đứng lên cân xong rồi là đấy, em cứ đo xem là mình giảm được bao nhiêu, mình tăng được bao nhiêu rồi thì em sẽ bị ám ảnh về cái hình thể của mình và em sẽ chán nản đấy. Cái việc tập luyện nó là phải khỏe trước đã. Khi mà em tập, em khỏe, em tập được đúng kỹ thuật rồi, làm theo được rồi, tự nhiên cơ thể của em nó sẽ săn chắc hơn, nó sẽ lên cơ, lúc đấy người em nó sẽ đâu ra đấy ngay.
quan trọng vẫn phải là đúng kỹ thuật. Mà cái kỹ thuật thì cũng không phải là tự nhiên dậy phát là làm được ngay, mà mình cần phải luyện tập vì nó là chuyện thể lực. 1 tháng nó chỉ là mình làm quen với cái việc tập luyện để nó tạo thành cái thói quen thôi. Còn em hãy cố gắng tập theo tiếp những cái video của Na và tập theo lịch beginner thôi, đừng lên intermediate vội trong vòng từ 2 đến 3 tháng nữa. Đặc biệt là cái động tác chống đẩy, đấy là một động tác khó chứ đâu phải dễ, mới tập thì lấy đâu ra mà làm được chống đẩy, đúng không? Có những cái bạn chị dạy ở Inspire Boutique Fitness thì chống đẩy mà võng lưng không thể đẩy lên nổi luôn ấy. Người ta không thể làm được luôn chứ không phải là người ta không biết làm. Nên là mình phải kiên nhẫn với bản thân và bình tĩnh cho bản thân mình thời gian để mình thay đổi. Đặc biệt là mình phải bền bỉ. Vì bây giờ sắp đến cái giai đoạn là kiểu chúng ta lại đi học và đi làm lại rồi. Thì quan trọng là khi mà cuộc sống nó bắt đầu nhanh trở lại thì mình có dành thời gian ra để mình tập mỗi ngày và mình tiếp tục trên cái hành trình thay đổi cơ thể đấy không? Nó mới là quan trọng. Nên là chị hẹn gặp em sau 3 tháng nữa tập luyện đều đặn thì em hãy up lại một cái bài để thông báo chị biết là em thế nào rồi nhá. Tiếp theo đấy là chị Nguyên Vi hoặc là Nguyễn Vi. Ui, bài post của chị Vi được tận 2,8 nghìn lượt like và 96 bình luận ở trên group Healthy Life với Hana Giang Anh. Hôm nay chị lên cơ quan đo đồng phục, trời ơi không thể tin được. Mông từ 93 lên 98, ôi mông to thế nhở. Ngực thì từ 83 lên 85, bụng dưới là 77, bụng ngang rốn là 70. Quá đẹp cho một thân hình U60 cả nhà ạ. Cảm ơn Hana Giang Anh đã tiếp thêm động lực để chị em có một thân hình đẹp. Trông chị Vi rất là tươi luôn ý. Ở độ tuổi U60 thì chúng mình không cần phải quan tâm nhiều đến một cái vóc dáng là làm sao để số đo của mình đẹp như cái thời mình còn nhỏ được nữa. Vì lúc đấy cái quan trọng nhất nó vẫn là sức khỏe và sự trao đổi chất. Nếu mà mình khỏe mạnh, mình có thể lực tốt, trao đổi chất tốt thì kiểu gì người của mình cũng sẽ đẹp. Nó đẹp so với độ tuổi của mình, nó đẹp so với tuổi trẻ của mình. Và em muốn nhấn mạnh cái điều rằng là tuổi sinh học và tuổi thật nó hoàn toàn khác nhau. Nếu như mà chúng ta chăm tập thể dục thì đến một cái độ tuổi nào đấy thì cái độ tuổi sinh học của mình nó sẽ cách xa so với cái tuổi thật của mình luôn. Ví dụ như mình là U60 nhưng nếu mình tập luyện chăm chỉ, cái cơ thể này nó trẻ, nó khỏe, nó tràn đầy sức sống thì tuổi sinh học của mình nó có khi nó chỉ 28 thôi, 25, 28 thôi, 30 thôi ấy các bạn. Tức là nó cách rất xa luôn. Tin tưởng vào chị Vi, chị tiếp tục hành trình nhá. Chị nhớ đi làm lại, đừng bỏ rơi em nhá. Và người cuối cùng ngày hôm nay được lên sóng là Thu Thúy. Thu Thúy nghe Thu Thúy chia sẻ nhá. Âm thầm theo dõi chị Hana và nhóm của chị với mục tiêu eo 65. Em mê mấy chị eo 55 và 58 lắm. Em thuộc dạng người skinny fat, chân tay bé, ngực bé, mặt cũng bé luôn. Mà bụng thì một rổ mỡ, lưng thô mông lép gì mà nghe ghê vậy. Người lại ngắn nữa, trông nó đụt đụt. Em ơi, mô tả bản thân kỳ quá à. Úi dồi ôi, combo các tật xấu về cơ thể sâu hết ra cho mọi người coi. Hành trình giảm mỡ gian nan lắm. Em không biết mọi người tập 1-2 tháng đã có kết quả như thế nào, nhưng em tự tập thì phải mất 6-7 tháng mới có kết quả. Mà eo em chỉ giảm từ 76 xuống 74cm thôi, 2cm. Chắc là do cơ địa của mình hoặc là do sai cách tập. Lúc này thì em rơi vào tình trạng stress vì em cứ quan trọng đến số đo này, rồi là vòng eo bao nhiêu, số cân bao nhiêu. Thì lúc béo nhất thì em 50 cân, cao 1m57. Thế thì cũng chưa phải là to lắm đâu em ơi. Nhiều người cao 1m57 nặng 57 cân mà. Còn bây giờ thì em nặng 47 cân. Thế là em cũng bằng chị còn gì nữa. Chị cao 1m56, 57, 58 gì đấy không biết. Còn cân nặng chị cũng 57, mình như nhau còn gì. Em chỉ giảm có 3 cân thôi mà thời gian nó dài lắm. Bởi vì là cái cơ thể của em nó không phải là cơ thể người nhiều mỡ và nhiều nước. Người ta giảm nhiều, đấy là khi mà người ta nặng 80 cân, 90 cân, 100 cân. Những cái người như thế người ta rất là nhiều mỡ và nhiều nước trong cơ thể. Thì khi mà giảm, người ta mới giảm nhanh được. Chứ còn em, người em có 50 cân, em giảm xuống 47 cân thì em giảm nhanh, thì em giảm cái kiểu gì làm sao mà giảm được. Người em lúc đấy nó đâu có nhiều mỡ đâu mà đòi giảm nhanh. Đương nhiên, đấy là chuyện đương nhiên. Mà nó giảm là nó còn may ấy. Nếu mà mình tập luyện thông thường cái khoảng tầm 50 cân thì nó chỉ nên là xuống khoảng tầm 47, 48, 49 cân thôi. Mình giữ ở cái tầm đấy và mình tập để nó tăng cơ cho người của nó kiểu săn chắc và số đo 3 vòng nó nảy nở ấy. Chứ mình không nên quan tâm đến cân nặng ở cái tầm 47 đến 50 cân. Đến lúc thực sự lockdown thì em bám sát vào bài tập của chị Hana và kết quả rất bất ngờ là số đo vòng eo của em giảm rõ từ 74 xuống 65cm.
mông tăng lên và đường cong cũng phô ra. Thế là em quyết định ăn mừng bằng một chiếc bánh trung thu 400 calo. Đấy, mọi người biết chuyện gì xảy ra không? Khi mà các bạn ấy tập theo cái livestream của Na thì cân nặng của bạn ấy sẽ giữ nguyên, nhưng điều quan trọng đấy là chúng ta tăng cơ giảm mỡ. Thì khi tăng cơ giảm mỡ, cái số đo 3 vòng của mình nó sẽ thay đổi. Chứ còn cân nặng nó không là cái gì cả. Cân nặng nó chỉ giảm khi mà mình đang rất nhiều cân thôi. Em ăn thì em cắt giảm tinh bột, ăn tăng thịt và rau lên, cũng ít ăn đồ ngọt. Nhiều khi thèm ăn bánh su kem, trà sữa, pizza lắm mà mọi người mời ăn thì cứ bảo thôi tao ngấy lắm tôi không ăn đâu, nhưng trong miệng thì nước miếng cứ ứa ra. Tuy cơ thể vẫn chưa được hoàn hảo lắm nhưng em muốn lan tỏa năng lượng này đến cho mọi người. Bạn cứ cố gắng và kiên trì, đừng bao giờ bỏ cuộc. Đúng rồi, hãy nhớ lý do bạn bắt đầu là gì. Cảm ơn chị Anna đã truyền động lực cho em và mọi người. Trường hợp của bạn Thu Thủy này cũng là một cái case mà mình muốn lấy ví dụ cho mọi người, để mọi người nhớ rằng là cân nặng nó không nói lên cái điều gì cả. Nó chỉ giảm nhiều khi mà chúng ta trên 80 cân. Còn bắt đầu từ cái con số 60 cân đổ xuống ấy thì người mình nó sẽ chắc. Đấy mà mình còn mong giảm nhiều nữa thì mình chỉ có thành cái bộ xương khô thôi nhá. Tiếp tục tập luyện và tiếp tục làm theo cái livestream của Hana và theo lịch tháng của Hana nhé. Bạn bé này cố gắng ăn nhiều thịt hơn một tí thì người sẽ đẹp hơn nữa, chị tin chắc rồi đấy. Rồi, đó là tất cả những cái bài post nổi bật trên group Healthy Life with Hana Giang Anh tuần vừa rồi. Nếu bạn chưa truy cập vào trong group của Na thì các bạn hãy vào Facebook Hana Giang Anh này, xong rồi bấm vào cái phần truy cập nhóm ở ngay đầu trang thì các bạn sẽ được bắn vào cái group đấy và trả lời tất cả những cái câu hỏi để được tham gia vào trong group nhé. Trong group thì tất cả các chị em đấy như mọi người thấy là chia sẻ động lực này, truyền động lực cho nhau rất là nhiều. Và đây là một cộng đồng ăn uống lành mạnh, tập luyện lành mạnh, cũng như là có rất nhiều kiến thức giảm cân khoa học, nên là không lo sợ bị kiểu lôi kéo dùng thuốc giảm cân hay ABC đâu nhá. Hẹn mọi người vào cái chương trình tương tác này vào tuần sau. Bye bye.